Nhắc đến Nhật Bản, người ta gần như sẽ nghĩ ngay và nhớ ngay đến thủ đô Tokyo. Tokyo có thể được xem là trái tim gần như không thể thay thế của đất nước Nhật Bản. Riêng đơn vị hành chính Tokyo đã có hơn 14 triệu người, trong đó 23 quận trung tâm có gần 10 triệu người. Nếu tính cả vùng đô thị, tức là vùng rộng hơn, lan sang cả những khu vực khác, thì đây là một trong những vùng đô thị đông dân nhất thế giới, khoảng 37 triệu người. Và khi nói về thành phố đông dân nhất thế giới thì người ta sẽ tính cả vùng đô thị và khẳng định Tokyo là thành phố đông dân nhất thế giới, tức khoảng 1/3 dân số Nhật Bản đang sinh sống tại vùng đô thị Tokyo. Nhưng sức mạnh và sức nặng của Tokyo không chỉ nằm ở chỗ đông dân. Quốc hội, văn phòng thủ tướng, phần lớn các bộ ngành trung ương, ngân hàng Nhật Bản, sở giao dịch chứng khoán, cùng trụ sở của vô số tập đoàn lớn nhất nước Nhật đều tập trung tại Tokyo. Vì thế nói Tokyo là một thành phố thôi vẫn chưa đủ. Nó chính là bộ não, là trái tim, là khối óc của Nhật Bản. Nơi chính trị, tiền bạc, thông tin và con người, những cái gì quan trọng nhất của Nhật Bản thì đều tập trung ở đây. Thành phố này không tự nhiên trở thành thành phố lớn nhất Nhật Bản. Nó nằm trên vùng đồng bằng Kanto, vùng đồng bằng rộng lớn nhất của đất nước Nhật Bản. Với một quốc gia mà phần lớn diện tích là đồi núi, tìm được một vùng đất bằng phẳng rộng như Kanto chẳng khác nào tìm được một mảnh đất vàng. Phía đông lại mở ra vịnh Tokyo, thuận lợi cho cảng biển, giao thương và sau này là công nghiệp. Từ thời Edo, nơi đây đã trở thành trung tâm quyền lực của Mạc Phủ. Sau khi Minh trị Duy Tân được tiến hành, Edo được đổi tên thành Tokyo và chính quyền mới tập trung bộ máy quốc gia tại đây. Từ đó Tokyo càng hút người, hút tiền, hút doanh nghiệp và hút quyền lực về mình. Và trong đó cũng có rất nhiều người Việt Nam ở Tokyo. Có bạn nào đang xem video này mà ở Tokyo hoặc ở Nhật Bản hay không? Điều đặc biệt là Tokyo cực kỳ đông nhưng lại vận hành rất trật tự. Hàng chục triệu lượt người di chuyển mỗi ngày bằng mạng lưới tàu điện và tàu ngoại ô dày đặc đến mức nhìn bản đồ tuyến tàu lần đầu có thể hoa mắt chóng mặt. Nhà cao tầng chen với khu dân cư thấp tầng, bên dưới là đường sắt và hạ tầng ngầm, phía trên là những trung tâm thương mại khổng lồ. Nhưng thành phố này vẫn nổi tiếng là sạch sẽ và an toàn. Vậy là Tokyo rất quan trọng và rất đông dân. Nhưng chính sự tập trung khủng khiếp ấy lại tạo ra một điểm yếu. Đó là Tokyo quá quan trọng đối với Nhật Bản. Nếu chẳng may có một điều gì đó xảy ra với Tokyo, chỉ cần khiến vài quận bị hư hại mà có thể cùng lúc tác động đến chính phủ, tài chính, giao thông thì nó nguy to với nước Nhật và có khi còn nguy to với cả một phần của thế giới. Điều gì đang đe dọa Tokyo mà khiến người Nhật muốn rời đô? Thì điều đầu tiên cần phải nói đó là việc Tokyo có nguy cơ phải hứng chịu nhiều thảm họa. Nước Nhật nằm ngay trên rìa của Thái Bình Dương, nơi các mảng kiến tạo khổng lồ tương tác với nhau, va chạm vào nhau. Riêng miền Nam Kanto và khu vực xung quanh Tokyo chịu ảnh hưởng của cả một hệ thống kiến tạo rất phức tạp. Trong đó mảng Philippines và mảng Thái Bình Dương đang chìm xuống bên dưới các mảng phía trên. Vì vậy khu vực này có thể xuất hiện nhiều kiểu động đất khác nhau, từ động đất nông ngay dưới đất liền cho đến động đất liên quan đến các ranh giới của các mảng to ở ngoài biển. Bình thường thì cũng chẳng có chuyện gì xảy ra đâu, bởi vì động đất đâu có diễn ra hàng ngày. Người ta vẫn xây tàu điện, vẫn xây những tòa nhà chọc trời, xây sân vận động và sống rất bình thường hàng chục năm. Nhưng cái năng lượng dưới đất nó cứ tích tụ dần, đến một thời điểm nào đó, một phần cấu trúc bên dưới chuyển động đột ngột và mặt đất sẽ rung chuyển. Chính vì thế nên nguy cơ động đất là nguy cơ rất lớn với Tokyo. Xác suất xảy ra một trận động đất rất mạnh ở miền Nam Kanto trong vòng 30 năm tới được dự đoán có thể lên đến khoảng 70%. Đáng sợ hơn, Tokyo đã từng trải qua những chuyện như thế này rồi và người Nhật Bản cảnh giác cũng không thừa. Năm 1923, trận đại động đất Kanto xảy ra. Khoảng 105.000 người chết hoặc mất tích, hơn 100.000 ngôi nhà bị sập hoàn toàn và hơn 200.000 công trình bị cháy. Và khoảng 90% số người thiệt mạng trong cái thảm họa động đất trên thì liên quan đến cái phần sau động đất, cụ thể là hỏa hoạn. Thời điểm động đất xảy ra gần giữa trưa, rất nhiều gia đình đang nấu ăn bằng bếp và tất nhiên thì nó liên quan đến lửa. Nhà cửa lại bằng gỗ chen trúc, gió mạnh và hệ thống cấp nước bị phá hỏng khiến những đám cháy nhỏ nhanh chóng trở thành biển lửa. Tokyo sau đó được xây dựng lại mạnh hơn, hiện đại hơn và chống động đất tốt hơn nhiều. Nhà chọc trời Nhật Bản có hệ thống giảm chấn, tiêu chuẩn xây dựng nghiêm ngặt, đường xá và công trình phòng cháy chữa cháy được cải thiện. Nhưng cần phải nói rằng đây chỉ là những công nghệ để giảm thiệt hại của động đất, chứ không thể ra lệnh cho các mảng kiến tạo ngừng chuyển động và không thể dừng động đất được. Xong, động đất mới chỉ là một nửa của câu chuyện. Hãy nhìn Tokyo từ trên cao. Phía đông thành phố mở ra một vùng vịnh mang tên chính thành phố này, đó là vịnh Tokyo. Lợi ích thì quá rõ ràng rồi. Sống sát biển giúp Tokyo trở thành trung tâm thương mại và công nghiệp khổng lồ.
Nhưng mặt trái đó là nguy cơ lũ sông, mưa cực đoan và nước biển dâng do bão, mà Nhật Bản thì đâu có thiếu bão. Tất nhiên, Tokyo cũng chuẩn bị cho điều này. Họ có hệ thống chống lũ thuộc hàng hiện đại bậc nhất trên thế giới. Đê, cống, hồ điều tiết, đường hầm chứa nước khổng lồ và hệ thống thoát nước được đầu tư trong nhiều thập kỷ. Nhìn cái đường hầm thoát nước của Tokyo mà chẳng khác gì một mê cung. Thế nên nếu mà nói Tokyo sắp chìm nghỉm là phóng đại, nhưng với tư cách của một trung tâm quyền lực quốc gia, chỉ cần Tokyo không chìm mà bị ngập, rồi giao thông dừng lại, điện mất ở trên diện rộng, mạng lưới thông tin gián đoạn hoặc hàng triệu người không thể đi làm cùng lúc, thì hoạt động của chính phủ và nền kinh tế Nhật Bản sẽ gặp vấn đề. Một thủ đô bình thường ngập là chuyện lớn. Một thủ đô mà khoảng 21% GDP quốc gia nằm trong đó bị ngập lại là một chuyện quá lớn. Không chỉ vậy, không chỉ có động đất và lũ lụt, Tokyo còn phải đương đầu với một vấn đề khác giống như nhiều vùng của Nhật Bản, đó là núi lửa. Núi lửa đây cụ thể là núi Phú Sĩ. Những bức ảnh Tokyo với núi Phú Sĩ tuyết trắng từ xa là biểu tượng đẹp nhất của Nhật Bản. Nhưng về mặt địa lý, núi Phú Sĩ chính là một núi lửa đang hoạt động. Lần phun trào lớn gần đây nhất của núi Phú Sĩ diễn ra vào đầu thế kỷ 18, mà núi Phú Sĩ nằm cách trung tâm Tokyo khoảng 100 km từ phía Tây. Người ta sẽ bảo rằng 100 km thì sợ gì cái dung nham từ núi Phú Sĩ. Thì quả thật là người Tokyo cũng chẳng sợ dung nham từ núi Phú Sĩ. Cái họ sợ hơn đó là tro núi lửa. Nếu xảy ra một vụ phun trào lớn và gió thổi theo hướng bất lợi, tro có thể bay đến Tokyo chỉ trong khoảng 2 tiếng. Mà tro ở trên trời thì làm sao mà ngăn được. Tro núi lửa cũng không cần phải quá dày mới gây rắc rối. Nó có thể làm đường trơn, ảnh hưởng đến động cơ, ảnh hưởng đến hệ thống điện, đường sắt, hàng không, thiết bị điện tử, nguồn nước và hệ thống thoát nước. Tất nhiên ảnh hưởng đến cả chất lượng cuộc sống của người dân nữa. Bây giờ mà đặt cả chính phủ, nền kinh tế và hệ thống tài chính tiền tệ vào một nơi, vừa có nguy cơ động đất mạnh, vừa có nguy cơ lũ lụt, vừa có nguy cơ bão và trong núi lửa, ba cái cùng một lúc, rõ ràng không phải một cách phân bổ rủi ro lý tưởng với người Nhật Bản. Tại sao lại cứ để toàn bộ trứng vào một giỏ như vậy nữa? Và người Nhật Bản đã thực sự nghiêm túc nghĩ đến việc rời đô hoặc là lựa chọn một thủ đô thứ hai. Nơi nào sẽ được chọn đây? Nếu cần một nơi dự phòng cho Tokyo, Nhật Bản không thể chọn một thành phố chỉ vì nơi đó ít động đất. Một thủ đô dự phòng vẫn phải có sân bay to, vẫn phải có đường sắt, tàu cao tốc, hệ thống thông tin, bệnh viện, văn phòng, khách sạn, trung tâm hội nghị, doanh nghiệp, nhân lực và cả một bộ máy đủ sức tiếp nhận hàng chục nghìn người làm việc. Không giống như một số nước, ví dụ như là Myanmar thì chọn rời đô vào khu vực giữa rừng, hay là Indonesia chọn xây riêng một thủ đô mới. Ở Nhật Bản chọn một thành phố trở thành phó đô, và Osaka gần như sinh ra để lọt vào danh sách này với tư cách một trong những ứng viên hàng đầu. Osaka thì nằm cách Tokyo hơn 400 km về phía Tây. Đây là trung tâm của vùng Kansai và nó nằm ở miền Tây của đảo Honshu, một trong những đảo lớn của Nhật Bản. Đây là một trong 3 vùng đô thị lớn nhất của Nhật Bản cùng với Kanto và Tokyo. Xung quanh Osaka còn có những nơi nổi tiếng khác như là Kyoto, Kobe và nhiều thành phố lớn. Nghĩa là nếu cần dịch chuyển một phần của chính phủ, một phần của các công ty hay là cơ sở dữ liệu từ Tokyo sang đây, người Nhật không phải xây dựng một thành phố từ con số 0 mà họ đã có sẵn một thành phố an toàn rồi. Quan trọng hơn thì hai nơi này đủ xa để giảm khả năng cùng bị một thảm họa trực tiếp đánh trúng. Nghĩa là nếu Tokyo gặp vấn đề gì thì Osaka nhiều khả năng sẽ tránh được vấn đề tương tự. Về quy mô của Osaka thì riêng thành phố Osaka đã có khoảng 2,8 triệu dân, còn toàn phủ Osaka gần 9 triệu dân. Nếu tính cả vùng đô thị gồm có Osaka, Kyoto và Kobe thì đây là một trong những vùng đô thị lớn nhất của đất nước Nhật Bản. Osaka thì mạnh về thương mại, công nghiệp, tài chính, dịch vụ và du lịch. Cũng có cảng biển lớn, có sân bay quốc tế là sân bay quốc tế Kansai và mạng lưới đường sắt cực kỳ phát triển. Từ thời Edo thì Osaka đã nổi tiếng với biệt danh là nhà bếp của thiên hạ bởi gạo và hàng hóa từ khắp đất nước Nhật được tập trung về đây để buôn bán. Điều thú vị là Osaka cũng từng có thời gian giữ vai trò thủ đô của Nhật Bản, dù khi ấy chưa mang tên Osaka mà được gọi là Naniwa. Giữa thế kỷ thứ 7 thì Thiên hoàng Nhật Bản đã chuyển triều đình đến đây và cho xây cung điện. Trong gần một thập kỷ, đây là trung tâm chính trị của triều đình Nhật Bản. Sau khi vị thiên hoàng mang tên là Kotoku, vị thiên hoàng chuyển đô đến đây, qua đời vào năm 654, triều đình Nhật Bản lại chuyển về vùng Asuka. Nhưng trong nhiều giai đoạn khác thì Osaka vẫn đóng vai trò như một thủ đô dự phòng của Nhật Bản. Vì vậy, ý tưởng Osaka trở thành phó thủ đô hoặc thủ đô dự phòng cho Tokyo ngày nay thực ra cũng không hoàn toàn xa lạ nếu nhìn về lịch sử. Thành phố này đã có một nền tảng đô thị lớn, cách Tokyo hàng trăm cây số, có sẵn mọi thứ.
Nói cách khác, nếu Tokyo là bộ não chính của Nhật Bản, thì Osaka là một trong số rất ít thành phố đủ tầm để trở thành bộ não thứ hai. Và xét về lịch sử, đó gần như là sự quay trở lại của một vai trò mà vùng đất Osaka từng đảm nhiệm cách đây gần 1.400 năm. Nhưng bên cạnh Osaka thì nhiều địa phương khác cũng thể hiện sự quan tâm trong vai trò của một thủ đô dự phòng, trong đó có Aichi Nagoya, Fukuoka, Sapporo và Hiroshima. Vậy Nhật Bản có thực sự rời đô hay không? Câu trả lời ngay lập tức thì chưa, và nếu rời thì có thể họ không rời toàn bộ thủ đô. Điều Nhật Bản đang hướng đến đó là chia bớt trứng ra nhiều giỏ. Tokyo sẽ tiếp tục là trung tâm lớn nhất, nhưng một hoặc vài đô thị khác được chuẩn bị sẵn hạ tầng, dữ liệu, cơ sở chính phủ và khả năng điều hành. Bình thường chúng vẫn hoạt động, nhưng nếu mà Tokyo gặp vấn đề gì thì những hoạt động quan trọng nhất của Tokyo sẽ được chuyển về đây. Nếu làm được như vậy, Nhật Bản vừa giải quyết bài toán thiên tai, vừa giảm được phần nào tình trạng Tokyo hút hết mọi thứ. Trong một đất nước đang giảm dân số, đây còn là câu chuyện về phát triển vùng. Nếu việc làm, doanh nghiệp, trường đại học và cơ quan chính phủ cứ tiếp tục đổ dồn về Tokyo, trong khi những thành phố khác lại nhỏ lại, sự chênh lệch giữa trung tâm và địa phương sẽ ngày càng lớn. Và Nhật Bản đang thực sự nghiêm túc về việc chuyển một phần thủ đô đến thành phố khác. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.